Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách làm bánh gạo nè. Bánh gạo hoàn toàn từ bột gạo, có thể làm được mình ăn rất là nhiều món luôn. Làm sẵn các bạn để tủ đông, mình dùng trong 1 tháng nha, không có bị hư gì hết á. Nấu súp hoặc là luộc hoặc là mình làm cái món trộn khô cũng ngon nữa. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp luôn nè. Mình dùng ở đây một gói bột gạo lọc, gói này là 400g. Cái loại bột gạo lọc thì nó không có bị hôi bột so với tinh bột gạo. Mình cho hết vô nhưng các bạn chừa lại chút xíu để chút nữa mình làm bột khô phủ, mình cán bột nha. Rồi thêm vào đây chút muối đi cho nó đậm đà. Mình sẽ trộn sờn cái. Làm cái bánh gạo này nó giống như là mình làm bánh canh vậy á, nhưng mà ăn cái sợi nó sẽ to hơn bánh canh. Nước phải thật sôi, mình sẽ chế vô từ từ. Cái lượng nước nó sẽ ít hơn lượng bột nha, tùy theo các bạn làm nhiều hay ít. Mình cứ chế vô từ từ, rồi mình sẽ trộn đều. Nhớ là phải nước sôi để mình lấy trùng bột, nó không có bị chảy. Và cái bột của mình nó cũng mềm hơn á. Trộn thật đều sơ qua cái. Nếu mà thấy khô thì mình hãy rưới thêm nước sôi vô. Nấu nước thì các bạn nấu nhiều nhiều đi, trừ hao, chứ đừng có nấu cho nó vừa đủ là nó nhanh nguội lắm nha. Mình trộn thật đều luôn, cho cái phần bột khô nó phủ hết cái nước sôi là nó vừa. Nếu có lỡ chế hơi nhiều nước thì mình thêm chút bột khô. Rồi thêm vào muỗng canh dầu ăn nữa. Bột lúc này nó còn nóng lắm, các bạn mang bao tay vải vô để mình nhồi. Bột càng nóng thì mình nhồi nó sẽ dễ mịn hơn là nó khô. Nếu mà nó nguội là nó khô mình nhồi nó khó mịn lắm. Có dầu ăn thì nó không có bị dính đâu. Trước hết là mình cứ nhồi sơ với cái bao tay vải đi ha. Nhồi chút xíu đi cho nó mịn rồi mình hả tháo ra. Cứ nhồi đều. Cái động tác nhồi này cũng giúp cho cái bánh gạo của mình nó dai hơn. Nó dai theo kiểu tự nhiên mà nó không có bị hôi bột. Nhồi cho nó dẻo mịn lại. Xong rồi mình sẽ cho một ít bột khô hồi nãy chừa lại đó ra cái mặt phẳng. Các bạn sẽ lấy hết cái khối bột ra. Cái bánh gạo này thì cái lượng nước các bạn làm nếu mà có lỡ hơi nhiều thì mình thêm chút xíu bột khô. Còn có lỡ hơi khô thì mình thêm chút nước sôi. Dễ làm lắm, không có khó gì đâu. Nhồi cho nó đều chút xíu nha, để cho khối bột nó dẻo mịn thì nó mới ngon. Nhồi khoảng vài phút là được rồi, không cần lâu quá đâu. Rồi bây giờ sẽ chia bột ra. Mình lăn lăn vậy nè, cho nó dài dài ra. Cái bước này nếu các bạn không làm bánh gạo thì mình cứ lăn cho nó dài ra, cái mình cán thật mỏng, cắt thành cái bánh canh sợi nha. Làm bánh canh sợi cũng cái bột giống vậy luôn, hoàn toàn từ bột gạo, nó sẽ dai mà dai mềm chứ nó không cứng. Còn ở đây mình làm bánh gạo cho nên là mình xe cái sợi cho nó dài ra. Nhỏ nhỏ ốm ốm vậy nè, ăn nó không ngán nha, đừng có bự quá. Các bạn sẽ cắt ra một chút nữa đi rồi cái mình nó xếp nó lên, mình cắt một lần cho nó nhanh, chứ cắt từng sợi vậy lâu lắm. Ra cái khúc vừa vừa, nhớ phủ thêm bột khô nhiều nhiều nha, cho nó đừng có bị dính. Còn các bạn không có phủ bột khô nhiều là nó dính lắm. Đây mình cắt xong hết rồi nè. 400g bột, tính luôn cái phần bột khô để làm bột áo luôn, mà ra rất là nhiều cái sợi bột bánh gạo. Bánh gạo này làm xong phủ thêm bột. Các bạn để tủ đông đó, mình ăn được rất là nhiều món. Khi nào mà mình để ăn đem ra các bạn luộc lại cho nó chín cái là ngon rồi ha. Rồi bây giờ mình sẽ cất vào trong hộp. Còn nếu ăn liền thì các bạn không cất vào hộp đâu, mà mình bắt nước sôi lên, cái thả cái bột này vô luộc. Luộc trong vòng 5-7 phút vậy đó, nó nổi lên trên là nó chín. Nấu nồi nước súp xương thịt heo, mình chan vô cũng ngon. Mà mình nấu lẩu ăn cùng cũng ngon luôn. Hoặc là sốt theo cái kiểu Hàn Quốc các bạn, sốt với kim chi chua chua ngọt ngọt cũng ngon luôn Mình thấy rất là dễ ăn. Mình chúc các bạn ai ai cũng làm thành công nha. Bây giờ thì xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Và đừng quên đăng ký ủng hộ kênh mình, bấm vào góc trái video xem sản phẩm mua ủng hộ mình với nha.